Pí này Pí màn tới màn nhá, Pí đọc mối tới một pay Pí cầm liệt Pram nhá, tôi sẽ máu thời gian đã trả lẽ nhóm Pí cầm liệt Pram kill tới Ricardo Kaká from Brazil. Ai đổi nhóm ha. Mà bẹ một lôi nè vậy men. Một mà cọp. Vậy đó first blood anh man từ lỡ khang team mà orc show first blood. MVP player CP 2 bong ấy mấy anh CP game cái bộ mười đấy cái kê này nữa. MVP player anh man từ lỡ Savro. Wait. Yes Savro. Game nè, game này cứ onyx tại đây. Total kill pi đập pram tới một pay kill. Đập pram tới một pay kill. Bẻ đáy mà đắng, ok. Ok guys. Mong cá tờ mơ peg VR sooner. Ok. VR sooner ấy thế này. VR sooner là gì soon? Man peg official là tờ mơ đây rồi. Bên đây nè. Đập pi kill for blood chứ mà for blood là. Bồi rín, trời, bro rín á cất clear lane nào mà sao nạc kì. Bơm ít đọc man kia bồi ban first blood man nè cái tia trời cặp gì. Kill mà pay bốc pi là. Chứ. Cặp, mau đi. Giờ đó thằng over pay kill là game anh over pay kill game sao vậy cái này game này. Nè cái tia trời mấy cặp gì giờ mà vậy. Em sniper rồi. Nhưng cái này đó nó có cho mai keng. Em làm rồi nè. Sad món này ơi. Ha sập xe bị tiếng hút ở con trai cho phần là sập lo phần ba. Rồi tôi mới mang chạy trong tôi là vật phi. Kê chê dương report MLB bàn kê sang sập đấy bạp ọt. Ê trời ba mấy cái chê dương. Đạp sen phần này bị chăn Sonita chụp phần là lo sọc phiệp lo phần này. Thôi tầm nào sập phiệp nè. Under pay kill hai. Over mình under đấy game này. Thôi mấy under mấy over game sao lẹt nhọc rên nè nhìn nhẹ thôn ập ngôn ập lốt bầm đam đét bấp bầm ngọt lupi lipu ba đây nó cái vét bờ thế nó ê trời cay đi tao phát rồi sốt chin bì ngọt cay đi bạch trời chạy lang chim what the hell đạp xe pi chỉ sim pana con trai trên post lo sọc phiệp lo pana bát like đăng YouTube được đấy ai cho ta can YouTube cả ca sai pi official con này đạp from pi sen đạp xe pi savannah ở con trai pana đạp xe trên post lo sọc phiệp lo pana bát đạp from pi sen pi chăn thong ở con trai pana bát trên post lo sọc phiệp lo thôi là sập phiệp pana bát xây trong YouTube cả sai spi nó cái này nên em sai lịch nào chẳng thích trời nãy lên YouTube nữa này ní lên YouTube ní slow bong mấy bạn slow refresh mất lại này hello bọn này cờ thấy chứ bọn anh bay son ra cho lật game đua lại con Sasda chút post là lo sập lo phần này sập đập xe đừng thua tầm nào sập phiệp phần này bát mấy mặt DJ sổ đá mình sorry món score khen thiệt khen thi sẽ là lìaเลยกูcoi road to 50k follower mình subscriber vần này bay sâu đó nè game đi thôn up cái boy make play trong giải game vậy mấy cái boy sẽ bay make play game đi cái boy sẽ bay make play nè ơi trong bóng rôn đấu bán được gột thôi cho rôn đấu tôi channel on nữa World Cup nợ cha nữa đó này cái thứ viết ui mạch ma dương bay sâu nó đây này
trời Onyx ធ្លាប់តែ game 4 ហ្នឹងលក់អីគេ game 3លក់អីគេឥឡូវមិន game ហ្នឹងដូចត្រង់វាយគេមែនជំមើ Onyx ជំមើ Kairi ស្រែកអត់ណែ fan គេច្រើនណា Onyx ស្រួលបួតិច Pro ហ្មង Nolan ឡើយគិតមិនណែអូ Nolan វាថាការរយៈពេល farm សុទ្ធជីនទីងនីងនីងនីងនីងអស់ហើយអស់ហើយញ៉ាច់អូឃើញខ្ញុំសែនឲ្យអត់បងឃើញតាប្រមីឈ្មោះគេមិញសែនមកកណោអរគុណច្រើនមែនដែរប្រមីជូនពរណាឡោសុខភាពល្អធនណាសុខភាព10សែនពីសវណ្ណាទីប៉ុណ្ណាជូនពរសម្រាប់ឡោសុខភាពល្អផងដែរបាទធ្វើដំណើរសុខភាពទាំងអស់គ្នាណានេះលោកពី make play អូឈុកបប What the hell is that អូយ What the hell មួយសែនពីមនីអាដាមណាកូនច្រើនជួបប៉ុណ្ណាឡោសុខភាពល្អផងដែរបាទជុំយ៉ា What the fuck is that What the fuck What the hell ខ្ញុំថាឲ្យថាហ្គេមហ្នឹង keyboard នឹង make play ហើយអូទៅបាត់គេឃើញបារហើយញោកចង់ទៅណាប្រុសល្ងងអូបើក ultimate load temporary skip comment ខ្ញុំណាឃើញផងបណ្ដឹងដល់ទៀតមកឃើញមែនតាបើ15ទៅ20 kill ខ្ញុំអស់5ដុល្លារមែនបងហ្គេមហ្នឹងវាយ kill រហូតឥឡូវឃើញអត់ជឿខ្ញុំអត់ហ្គេមហ្នឹងវាយ kill រហូត10សេនពីវឌ្ឍនាប៉ុណ្ណាកូនចាជើងពោះសណាឡសុខភាពល្អធ្វើដំណើរសុខភាពប៉ុណ្ណាបាទហ្គេមវាយ kill ដល់ចាស់នេះ7 kill នេះបងវិញអត់ឲ្យ25ដុល្លារគេវិញអូកណនៃវិញមែនជូចាន់កណនៃវិញខ្ញុំមានដែរវិញចប់មើលសិនផ្លេចបាត់ហើយចុះវិញអាហ្នឹងគេធ្វើមិនឲ្យ scan ជួអខូហូវិញលេខទូរស័ព្ទបើវិញលេខទូរស័ព្ទនេះលេខទូរស័ព្ទវិញខ្ញុំនេះបាញ់តាមលេខហ្នឹងមកដាក់តាមលេខហ្នឹងមកចូលហើយអាហ្នឹងបើវិញបាញ់ចូលកណនៃវិញអាហ្នឹងលេខខ្ញុំលេខហ្នឹងនិយាយ room set up សុំតាំងពី subscribe 1k room set up អូ room ខ្ញុំក៏ខិចណាលោកអើយ set up ពីកើតបើពីឆេវាទៅបន្ទប់ខ្ញុំវាមិនស្អាតដូចគេណាគ្នាតែសារមានអវ៉ាន់ទៅយកមកទុកក្នុងហ្នឹងគាត់ទៅ room set up ចប់មកគាត់ឃើញកេះឡើងមកកណើបាទនេះ3-0 អស់ជួ comeback មួយ game 3-0 ហើយ 3-0 ហ្គេមនេះ late game មានអីវាយឆាស់គេនេះកណ្ដាងច្រើនបើ QR នឹងគេឲ្យសែនអត់ជូចាន់អីមើលខ្ញុំអត់ច្បាស់ដែរ QR មកខ្ញុំជួយកណនៃវិញខ្ញុំតាំងណាបាត់តាណាបាត់ហើយសើចប៉ុណ្ណាវិញ e-sport អូនេះខ្ញុំអត់ច្បាស់ដែរដឹងថាកណនៃ QR គេឲ្យ scan អត់អូគេឲ្យ scan អញ្ចឹងប្រើកណនៃបានអត់ហ្នឹងកណនៃខ្ញុំ098 498ប៉ាឡូនឹងកណនៃខ្ញុំហ្នឹងព្រោះ game នេះចូលដល់ late គិតមើលទៅ50រត់ Logi បាដាង stack Santabel Link ងប់ Hero Salad game ហើយឥឡូវ early game គេ lead 2k បើចាញ់ Lutra Astro game យកហ្មងមានតែ account ខ្ញុំអត់ van verify account ហ្នឹងលេខនិយាយទៅវាឆ្ងាយនិយាយទៅអត់តបាន verify account អញ្ចឹងតបាញ់ចូលអ្នកណៃមិនបាញ់បាន3-0 ឲ្យ terrain មួយផ្លែកាប់ចុយ terrain ផ្លែមានតែអត់អីអាធំមានអត់ទូចអាប៉ាន់ក្តាប់ terrain នេះណាតិច 3-0 ឥឡូវខ្ញុំប្រាប់ថា 3-0 អត់ជឿខ្ញុំណាគ្នាអត់ជឿនេះវ៉អ clear លើមួយសិន yes clear លើមួយសិនបើសិនជាមានអ្នកដកទៅកន្លែងហ្នឹងគឺគេមក lot វិញចាំមើលគេមក lot វិញណា Soul អស់ដូណាត់នំកងហើយផែនំកងនេះចាំមើលគេទៅ lot ជួយមកកៃរីដឹងណា holy shit how he knows និយាយទៅចនកវាត់ងាប់ដែរនិយាយមែនណាក៏ណាចនឲ្យធ្វើឲ្យកៃរីអស់អូតមែនទេអូនិចឲ្យមួយហ្គេមដូចប៉ះគូមិនអត់ហើយអត់ទេម៉ាសេនពីទាំងលីអរគុណច្រើនប៉ុណ្ណាជួយពោះសណឡសុខភាពល្អប៉ុណ្ណាបាទអរគុណ10ជូបអាណាប់ជូបប៉ុណ្ណាប់ជូបនិយាយទៅពេលសេនលេខទៅឃើញឈ្មោះខ្ញុំហីនេះមកខ្ញុំដាក់ឲ្យប្រូជូចាន់មានឈ្មោះខ្ញុំនៅក្នុងគណៈដៃហ្នឹងហ្មងនេះឈ្មោះតែលប10សេពី
ជុំនេះអរគុណច្រើនជប៉ុនឡើងឡសុខភាពល្អផងដែរបាទធ្វើដំណើរសុវត្ថិភាពអាងប់លុប2បាត់តបល់យកអាយ៉ាអាយ៉ាអាយ៉ាអាយ៉ាស្រូវហ្គេមអាយ៉ាអាយ៉ាស្រូវ the game ចូលចុច purify ភ្លាមអូចាប់បាត់ហើយចាប់បាត់ហើយហ្គេមនេះស្រូវហ្គេមគេវិញអូយលឿនកៃរី to get carried down from the wall. Severo is still in the vicinity. Zams now. Do see target. San đầm. Finding the implosion play. 2 members deleted an RRQ. Thấy cái này. Chạy cái thấy cái này. Yeah. Ấy da, ăn mình sure phải cho đó như vậy. Ấy da. Thời kế nè. Thời kế nè. Ấy da. มอง caster នៅ CIA ធัวមែនបាទខ្ញុំដឹងហើយ caster នៅ CIA ធัวមួយតាគូហើយយ៉ាហើយយ៉ា YouTube smooth ណាស់អូនិចនេះមែនអូនិចនេះលេងក្បាច់នឹងទៀតហើយអូនិច$25ជុំបាញ់មែនតើអូ shit អូជុំចុះខ្ញុំ play password វិញអូចាញ់ដែរនេះអូនេះបរមអ្នកនេះតែងតែមើងងាយអូនអត់ឃើញអត់10សេនពីហួតអរគុណច្រើនបាទបាទជូនពរស្នាឡសុខភាពល្អផងដែរtư tư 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 khơi những thay toàn châu đằng nè đây giống mình sai sập bốn sen là đấy top 3 đó mình lo gì rồi miền ai còn mai là cái châu nó ba này mình purify mình flicker này pi tận đáp kill ba đây khay ạ ồ này cái trồ rồi mà chế ngọp xa rồi bạn lên kìa cái tròn ten vậy sao rồi Sabero nè bi game bay lụa game tiết đằng đằng này nữa muối muối bong ca smart này cái thưa chân thưa ấy bong chơi giấy lé rồi đấy nhom chạy than đọ tam lệch sao mấy đo tam lệch mình chẳng sai để ship á, chẳng tỏ sai để ship cho năng mấy cái nẹn đây đã san cho cái nẹn đây mà đã tam lệch đây chú chắn nhom mấy cái nẹn đây vinh ta cái nẹn đây vinh nhom miên ta đọ tam lệch bà ơi đọ tam lệch to là này đo là phe lệch cột 30 lệch cột phe này mình ạ sao rồi nè chạy viện này cho chui mà nó nho sao mày oh my god bro oh my god đùa bạn bà bon ai cái nẹn đây phòng son càng bay bưng càng 400 đang lấy cái nẹn đây nè chú chắn lớp nhà ba à nhà tam ngọc thôi bạn xe bay nèผมmới đọc kia ba đã khơi nhật nhà để ship mau bán đấy chẳng ấy ở con chả nhà để ship mau bán này bờ nhà hát nhà để ship mất nhà để ship lên cái nẹn đâyผมmới lên bánนี่มันดอบผมมวยคิลบ้าได้เบอร์พญาให้พญาโกดมากกับบ้านพญาโกดกับบ้านเอาคนจ้าจุจันชมยมถ่านั่งเล่นกันแหนได้ยมตาเล่นกันแหนได้ยมตาแซนดิสเล่นโกดมาจำยมแต่ดอกบ้านนะcho những chất tẹt miên đấy ngọc
that's the only thing that Rins can do. But with the level of focus that Onyx players has and the mechanic that they have, I'm not sure បាយបាយបង he's gonna be able ដក to ទៅនៅ land ក្នុង at wing those, especially with the fact that Rins បើបាញ់ will ចូល have អាអ្នកណីទៅ limited ស្រួល room for him to be able to, you know, shoot these arrows because the map will slowly but surely be leaning towards Onyx side. ឲ្យតែមានកោតអូយេមែនអូ Oh, no. អូ That's ខេ one kill. $2ពីសំណាងអរគុណច្រើនម្ដងបាទជូនពរសំណាងល្អសុខភាពល្អផងដែរ The solo in the mid lane. អូពីអរគុណច្រើនជូចាន់ជូនពរសំណាងល្អសុខភាពល្អម្ល៉េះអូដកតាម app បានហ៎ That's Really? a diversion អូ where to? មានលេខកោតតានេះគាត់ផ្ញើលេខកោតឲ្យដែរ Turret now, they want the base turret. Onyx is already invading the home of the Kings. អូខេចាំដកតាមកោអរគុណច្រើនជូចាន់ thank you ជូនពរសំណាងល្អសុខភាពល្អផងដែរបាទ Oh my goodness, that's an implosion. ស្នេះ The damage នេះ20 kill ឃើញអត់ is just មិនជឿអត់ Now it's going to be Onyx. The Ê, right ê, for ê, the ê. kill. They ប្រូមួយ have អញហើយ four members of យើងមិនតែចឹងអើ Jakarta International Velodrome roars with the ជួយទៅចង់រ៉ាស់បញ្ចប់ហ្គេមឯណា How? That four អរគុណច្រើនជូចាន់ដូចនៅមើលលេខកូននេះផែអ្នកនៅក្រៅហ្មងមានភាគរយអ្នកនៅក្រៅច្រើននៅកូរ៉េមែននៅកូរ៉េនៅជប៉ុននេះលេខនេះអញនៅកូរ៉េនៅជប៉ុន to be able to survive that one. ចុយយ៉ា Play here. អ៊ីដុក Spotting. ស្ទាំងមកថ្លែន Onyx, they just grouped up, knowing that Edok is in front of them. That is not ចុយអាខែអ៊ីដុកនៅហ្នឹងឯងមិនតែឈរចឹងនេះ This is a hero that brought ចេះធ្វើចឹងកើត for Onyx. Oh my god Five came back from 60k down. អរគុណច្រើនសំណាង$2បាញ់មិញ22 kill បានហើយនឹងបងយក15ទៅ20 kill Little bit of អាហ្នឹង over ហ្នឹងធ្វើមិនខ្មិចអាហ្នឹង Onyx, right? Just ខ្ញុំដាក់ over ដែរ yeah, a team like RRQ ព្រោះហ្គេមនេះខ្ញុំដឹងឲ្យវាយគ្នាតែខ្ញុំ expect ថាហ្គេមហ្នឹងវាចប់លឿនណា will cap ណាទៅដឹងអាកន្លែងមិញវា slow game អញ្ចឹងកន្លែងមិញបើបើសិនជាអត់ slow game គេជន់អញ្ចឹងឈ្នះបាត់ហើយ their own ចាប់ទៅ20 kill បាត់ហើយអត់អីបើ fail បាត់ហើយនៅកូរ៉េអូនៅកូរ៉េ minutes in. អូនៅកូរ៉េជូនពរសុខភាពល្អនៅនោះយើងត្រជាក់ណាស់អញ្ចឹងជូនពរសុខភាពល្អញ៉ែនារីកូរ៉េបានហេកាប់ Their odds to perhaps potentially force ស្រោបម្ដង4នាក់ yeah, ហ្គេមហ្នឹងចូលមិនស្រួល overkill ចូល30 kill នេះ especially with the oh, it looks like for this Lord ខ្ញុំថា overkill ហើយហ្គេមហ្នឹងកងមើល hero ដឹងហើយ on the long lane because ថយ BA កន្លែងចើតែអត់អីហ្គេមហ្នឹងកាន់តែ let កាន់តែសុបាយ It's okay guys កាន់តែ let កាន់តែសុបាយ You know, he's gonna be there in a few seconds with the Finch boys as long as he has that purple buff for him to be able to expand his energy a bit, ញោក you know, a bit freely. អេប៊ី Now RIQ will pull the trigger on towards the Lord. Carry decided to recall because he ស៊ឺ doesn't have that ម្ដាយ buff. បឹបគេចង់ទៅវាយលុបពីព្រោះលុបពី front line ហ៎ On the bottom side. Chris Crack, ប្រយ Onyx looking for an លុប angle. ពី no លុបពី Enter the river. That's no where លុបពី now. you have to do Luppi something will លុប be ពី gone. He will be លុបពីងាប់ហើយចាញ់ហើយចេះយោអូនិចស្រូហ្គេមមកហើយអើហើយអើណាអូនិចស្រូហ្គេមមកហើយអើហើយអើណាអូនិចស្រូហ្គេមមកហើយអើហើយអើអូនិចស្រូហ្គេមមកហើយអើហើយអើ members will អើ be យ down មកធ្វើច there. រិត Only the dynamic ពើម duo ឆៃមែន of Stance and Keyboard can stop this avalanche from RQ. Can they do it? រត់មានរត់គេវាយឈ្នះ Stunned. That's gonna be Toy focusing, locking តា the turret. 3-1 Ladies and gentlemen, this is not the បាទបង grand សុកទាំងអស់គ្នាអរគុណច្រើនជូចាន់ចយមកពួកនេះធ្វើចរិត3-1តបមកណាអ្នកញ៉ែចេកូរ៉េ